quá. Rồi, đến rồi bà con ơi, xuống đi. Oh yeah. Rồi, dạ, xin chào, xin chào. Rồi, xin chào cả nhà. Trời ơi, cũng nóng quá nhỉ. Nhưng mà chắc đỡ nóng hơn Quảng Trị. Ok, rồi. Hành lý. Dạ. Rồi, quý vị bạn thân mến, vô anh Sơn, vô đi. Để mấy anh porter mấy anh bán lý vào. Rồi cả nhà mình đã rời Quảng Trị và đã đến Huế vào lúc, trời ơi, đúng 12 giờ trưa luôn, đúng ngọ luôn. Đến Huế đúng ngọ luôn. Ở đây là khách sạn, đây là Azerai Residence. Lần đầu tiên mình đến đây hơi choáng ngợp chút xíu, thấy nó đẹp và nó cổ kính quá. Ồ, ồ, rồi, cảm ơn em. Welcome drink. Nước gì thơm vậy ta? Ồ. Chanh xả mật ong hả? Hàng gì thấy nó ngọt ngọt. Lau mặt cái đi, lau mặt cái cho nó mát. Ai chà. Gia đình mình, đại gia đình mình sẽ ở đây 3 đêm, 4 ngày 3 đêm và hy vọng là sẽ có rất nhiều thứ để chia sẻ với quý vị các bạn nha. Còn đầu tiên là khi mình đến khách sạn nào mà có cái gì thú vị là luôn luôn mình sẽ quay lại. Và ở đây cũng sẽ không ngoại lệ. Và thêm một thông tin nữa là cũng xin được gửi lời cảm ơn đến chủ nhân của Azerai Huế đã hỗ trợ cho đoàn của mình. Đoàn mình ở 4 ngày 3 đêm, 20 người, mà trong đó thì hỗ trợ cho mình 2 đêm miễn phí, rất là quý. Cảm ơn, xin chân thành cảm ơn. Chào anh Calaman. Anh có phòng chưa? Chào mừng anh đến Azerai. Nãy có nhóm tới trước rồi. Huế. Dạ. Mời anh ký nhận phòng. Bên này đã chuẩn bị sẵn chìa khóa phòng rồi. Chà, ký mắt kiến đen ký rồi, không thấy đường. Chuyển qua mắt kiến đỏ. Dạ, ở đây ạ. Ok. Mấy nhóm kia tới trước rồi đúng không? Dạ đúng rồi anh. Okay. Mọi người đã nhận phòng, lấy phòng hết rồi. Rồi, ok. Dạ, cảm ơn anh. Rồi. Rồi, phòng anh, phòng chìa khóa phòng. Ok. Dạ. Và bây giờ em sẽ dẫn anh lên phòng. Anh có bộ lên phòng luôn hay là mình đi tham quan khách sạn một phòng đã? Chắc tranh thủ đi tham quan vòng đi ha. Dạ, vậy em sẽ... có gì hay giới thiệu cho khán giả của Calaman biết với. Dạ, tất nhiên rồi. Dạ, mời rồi anh. Sau đó thì mình lên phòng thôi. Phòng thì nhanh mà. Ủa, hình này của ai vậy? Hình này là ai vậy? Dạ, hình này là hình thực của ba vị quan Triều Nguyễn. Ba vị quan Triều Nguyễn hả? Dạ. Đây là một tác phẩm được phỏng tác dựa trên hình thật. Đó là tranh sơn màu anh, sơn mài. Ồ, tranh sơn mài, đẹp quá. Anh thấy cái anh nhìn thấy kiến trúc bên ngoài nó giống như là cái biệt thự vậy. Dạ, biệt thự cổ của Pháp. Phải không? Biệt thự cổ thời Pháp hả? Dạ. Em mời anh ra đây và em sẽ giới thiệu một chút về lịch sử hình thành khách sạn và cũng như là cái tòa biệt thự này. Ui, đẹp quá. Mời anh. Hơi nóng nha. Dạ, một chút về Huế và La Residence. Dạ. Khoảng 100 năm về trước, lúc Huế và Việt Nam còn là thuộc địa của Pháp, thì cái khu vực mà chúng ta đang đứng ở đây là khu vực của Thống đốc Pháp ở tại Việt Nam và tại Huế. Và trong cái giai đoạn đó thì Thống đốc Pháp muốn xây một tòa nhà để mà tiếp đón khách khứa, và ông đã quyết định xây cái tòa nhà mà chúng ta đang nhìn ở đây. La Residence Huế là cái tòa nhà chính này. Dạ, vào những năm 1930. Khi đó nghệ thuật kiến trúc Art Deco rất là phát triển ở trên thế giới. Dạ. Và đó cũng là một nghệ thuật kiến trúc mà làm góp phần thay đổi diện mạo của rất nhiều thành phố xinh đẹp ở trên thế giới. Và hiện nay La Residence Huế là một trong những điểm rất đặc biệt, giữ nguyên được toàn bộ những nét đặc trưng của Art Deco mà được các nhà chuyên gia và phê bình về kiến trúc đánh giá rất là cao. Dạ. Như vậy chính ra là cái tòa nhà này là của thống đốc đúng không? Dạ đúng rồi. Tòa nhà này tòa của thống đốc. Dạ. Thống đốc là ở đây, xong thống đốc làm cái tòa này để tiếp khách. Dạ đúng rồi. Coi như nguyên cái dinh thự này giống là dinh thự này là của rồi. Thống đốc để tiếp khách. Và từ năm 1930 cho đến năm 1963 thì là của thống đốc. Từ năm 1963 cho đến 1975 đây là được sử dụng như là nhà khách của chính phủ miền Nam Việt Nam. Ôi.
Dạ, và sau giải phóng từ năm 1975 cho đến 2003 được sử dụng như là nhà khách của Ủy ban tỉnh Thừa Thiên Huế. Từ 2003 thì có một nhà đầu tư người Pháp đã qua đây làm việc và quyết định xây thêm hai cạnh hai bên hai tòa nhà này. Dạ. Đây là hai cánh này cánh mới. Dạ, hai cánh này xây mới nhưng vẫn xây theo nghệ thuật kiến trúc Art Deco để đảm bảo cho tính đồng nhất của kiến trúc của toàn tổng thể khách sạn và đưa vào hoạt động từ năm 2005 và đã từng là một trong những khách sạn tiêu biểu của chuỗi khách sạn Accor, M Gallery cho đến 2017 và sau đó thì có 2 năm nâng cấp từ 2019 cho đến bây giờ mới được đổi tên qua Azerite La Residence Huế, là một trong những khách sạn đầu tiên của tập đoàn Azerite tại Việt Nam. Tập đoàn Azerite. Dạ, còn có Azerite Cần Thơ. Anh nhớ Azerite có Azerite dạ, Cần Thơ. Azerite Cần Thơ là cái đầu tiên. Azerite La Residence Huế là cái thứ hai. Azerite là tập đoàn của nước nào ta? Dạ, Azerite là tập đoàn do nhà sáng lập Adrian Cheka, cũng đồng thời là nhà sáng lập của Aman. Dạ, đã tạo lập nên. Cái tập đoàn này nước nào ta? Đẹp dạ, hiện tại đang có head office ở Singapore. Dạ. Ôi, hồ bơi kìa, cái hồ kìa đẹp chưa? Dạ. Hồ bơi này cũng là một điểm nhấn rất là độc đáo của khách sạn. Hồ bơi nước mặn anh. Hồ bơi nước mặn hả? Dạ. Khách sạn bên em dùng muối để xử lý nước để mà mình giảm thiểu cái hóa chất đưa xuống hồ và sẽ giúp cho cái giá của mình nó tốt hơn. Và khi anh bơi trong hồ bơi nước mặn thì cái độ nổi nó sẽ tốt hơn là hồ bơi bình thường. Và ở đây thì anh có thể bơi và lặn luôn vì cái độ sâu của hồ bơi nó từ 1m45 cho đến 2m7. Phía sau cái mặt hồ bơi là mình thấy có nguyên con sông lớn luôn kìa. Dạ đúng rồi, nhìn ngay ra sông Hương nè anh. Đây sông Hương hả? Dạ, sông Hương đó. Vậy là sông Hương bao quanh cái mặt này của... Dạ, mặt trước của resort là nhìn ra sông Hương. Đẹp chưa bà con ơi. Và ở đây buổi chiều khách ngồi ở đây thì tắm ở đây nhìn ra sông Hương và thấy qua bên kia là có cột cờ của Đại Nội. Cột cờ Đại Nội. Dạ. Đây view đẹp quá ta. Còn ở phía cái vàng là Phú Văn Lâu anh này. Cái tòa bên kia kìa, bên kia có Phú Văn Lâu kìa. Nhìn xa xa á. Phú Văn Lâu. Đẹp quá. Thơ mộng quá bà con ơi. Dạ, bây giờ em sẽ dẫn anh đến phòng. Đây có mấy cái cây này, cái cây nhìn cũng lạ quá hả? Cây chắc cũng lâu năm lắm rồi. Dạ, ở đây thì cây gỗ thụ cũng khá nhiều. Ở đây và cả ở phía trước. Chính ra là chỗ này là cũng đã gần 90 năm rồi đúng không? Năm 1930 tới nay là rồi. Gần 100 năm. Gần 100 cho nên năm lúc rồi. Du khách vào ở La Residence thì không chỉ là đến Huế, du lịch đến Huế mà còn du hành 100 năm về Huế ngày xưa. Ngược dòng lịch sử. Dạ. Ngược dòng lịch sử 100 năm. Dạ. Ở cái tòa nhà dinh thự chính mà anh sẽ ở thì có tất cả 10 phòng. Mỗi phòng là có một nghệ thuật kiến trúc độc đáo riêng. Dựa theo tên của phòng, mỗi phòng có một tên riêng. Phòng của anh ở tên là Voyage Sancy, là một trong những phòng cao cấp nhất của khách sạn. Rồi, đã chưa? Voyage Sancy hả? Dạ, Voyage Sancy. Sancy có nghĩa là gì? Voyage Sancy có nghĩa là gì? Dạ, là tiếng Pháp có nghĩa là một chuyến đi đến hành trình đến Trung Quốc. Hành trình đến Trung Quốc hả? Dạ. Voyage Sancy là hành trình đến Trung Quốc. Dạ. Ôi giời. Dạ, mời anh. Bên đây hả? Phòng anh trên đây. Ok. Tòa nhà được xây dựng từ những năm 1930 để giữ nguyên cái kiến trúc của tòa nhà cổ, cho nên khách sạn đã không xây thêm cái thang máy. Đúng rồi, anh đang thắc mắc là không thấy thang máy. Dạ. Và nếu như các vị khách muốn sử dụng thang máy thì có thể đi từ tòa nhà bên kia, có lối thông. Vẫn có lối đi thang máy. Dạ, vẫn có lối đi thang máy. Nhưng mà để bảo vệ cái kiến trúc của tòa nhà nên là phải giữ cái cầu thang. Dạ. Bởi vì cái cầu thang đá mài này là cũng phải
Cũng gần 100 năm đúng Dạ, không? đúng rồi. Tất cả mọi thứ ở đây đều rất là cổ kính. Dạ. Thì vào năm 2003 khi phục chế lại tòa nhà thì đã mời một kiến trúc sư từ Paris đến đây để làm thiết kế nội thất và làm mới hầu như hoàn toàn, nhưng vẫn giữ lại cái nét kiến trúc Art Deco. Vì qua quá trình cả 6-70 năm ít sử dụng thì nó đã có hư hại ít nhiều rồi. Voyage Ancien. Dạ, Voyage Ancien. Voyage Ancien đây. Đây là cái phòng của mình đây nha. Dạ. Hành trình đến Trung Quốc. Hành trình đến Trung Quốc. Đây là phòng một trong những phòng cao cấp nhất luôn. Dạ, một trong những phòng cao cấp nhất của khách sạn. Trời ơi. Phòng này tiêu biểu cho nghệ thuật kiến trúc Art Deco, có sự kết hợp nhuần nhuyễn với nghệ thuật Á Đông, kiến trúc Á Đông. Dạ. Anh nhìn những cái trang thiết bị nội thất, những bình gốm, và anh có thấy là cái màu sắc chủ đạo của phòng này màu đỏ rất là nhiều đúng không ạ? Đúng. Là Trung Quốc đúng không? Dạ, là vì theo quan niệm người Trung Quốc thì màu đỏ là tượng trưng cho hạnh phúc, may mắn và bình an. Trời đã quá. Ngồi thử coi nó êm không? Để không giữa nhiều vô. Trời ơi, có xoài nữa nè. Dạ, ở phòng suite thì sẽ có trái cây theo mùa, các loại hạt. Quá đã. Phê quá, chắc nằm đang ngủ luôn quá. View cực kỳ đẹp luôn, view hình vòng cung luôn ha. Dạ. Giống bố già quá, giống bố già không? Godfather. Có dáng dấp gì của thống đốc năm xưa không? Hồi xưa thống đốc ngủ đâu ta? Chắc phải có cái phòng ngủ của thống đốc đúng không? Dạ có. Rồi cái phòng đó chắc là đắt tiền nhất. Dạ, cái đó đúng là không? phòng mắc nhất. Và cái này là phòng mắc nhì. Vậy là phòng này của phó thống đốc. Dạ. Ở đây có một cái ban công hình vòng cung, dạ, rất là rộng và đẹp. Cái view coi như là Dạ. chắc là cũng khó cái phòng khách sạn nào mà cái view mà nó kinh khủng như thế này. Và anh thấy cái nó dài nó rộng. hình dạng của khách sạn á, Dạ. là nó giống như một con thuyền đang rẽ sóng. Đúng. Và những cái kiến trúc anh thấy hình vòng cung này, cắt ngang này, kiểu hàng hải là những kiến trúc rất đặc trưng của kiến trúc Art Deco. Nhìn giống như con tàu đang chuẩn bị vượt sóng ra khơi. Dạ. Đúng rồi. Thấy được cái ban công ở đây nó đẹp như thế nào nha, nó dài và rộng. Ở đây đứng cũng được, mà qua cái ô này đứng cũng được. Bất cứ chỗ nào đứng cũng được. Kiểu này là các chị em hay thích sống ảo. Trời, cái này có sư phụ bà xã mình chắc thôi, bà ra bà chụp hình khí thế luôn. Rồi góc bên đây cũng đẹp. Ôi ôi gì. Rồi có cả một bộ ghế ngồi. Rất tiếc là hôm nay mình ở đây có một mình. Ai chà chà. Đây là hình ảnh của phó thống đốc. Phòng này đắt nhì hả? Phòng thống đốc nằm hướng nào em? Dạ, nằm ngay ở trên này anh. Nằm ngay trên đây luôn hả? Trên lầu này luôn. Như vậy chiếm hết toàn bộ diện tích cả tầng trên luôn. Cả tầng luôn hả? Dạ. Và phía trên cùng là nguyên một tầng của phòng. Dạ, nguyên một tầng luôn. Đẹp quá. Từ đây anh có thể thấy cái ban công của phòng thống đốc. Đây nè. Ở trên. Đó. Dạ. Là nguyên một tầng một phòng luôn. Dạ. Cái phòng thì nó không lớn lắm. Nhưng mà nó có cái sân. Nhưng mà cái ban công thì rất là rộng. Đó cũng là tiêu biểu cho nghệ thuật kiến trúc Pháp. Giữ cái không gian trong phòng rất ấm cúng và không gian ngoài rất là mở. Thích nhất là nhìn cái dàn cửa nữa nè. Tất cả một cái hình vòng cung cũng đẹp. Art Deco đúng không? Dạ, Art Deco. Art Deco. Đã quá. Em giới thiệu với anh một số amenity ở trong phòng dành cho phòng suite. Dạ, đây là bộ sưu tập các loại trà.
Rồi ôi, tinh tế đến từng chi tiết. Mấy coi trà gì? Dạ, Trà sen, trà ô long, trà sen, trà sen, trà ô long, trà cung đình. Có 3 loại. Rồi cái bình trà cũng đẹp nữa này. Đúng kiểu luôn. Cái bình này cái này cổ hay là mới em? Chắc mới hả? Dạ mới á. Mới hả? Được. Mới mà đẹp. Oh wow. Welcome Mr. Vũ Điền Đỗ Văn. Myself and the entire team at Azerail La Résidence Huế wish you a memorable experience and a pleasant stay with us. Phan Trọng Minh, General Manager. Quá trọng thị luôn quý vị và các bạn. Làm cho tôi xúc động thiệt luôn á. Dạ, cũng thay mặt đoàn Colorman và hành trình Caravan Bình Trị Thiên khói lửa năm 2020. Colorman xin gửi lời cảm ơn đến anh Phan Trọng Minh, Tổng Giám đốc của Azerail Huế và cùng toàn thể đội ngũ nhân viên đã cho đoàn của Colorman được chuyến lưu trú tại Huế thật là tuyệt vời tại Azerail. Ôi, vô nhà tắm này. Coi hồi xưa phó thống đốc tắm kiểu gì. Trời ơi, ở đây cái mùi xài cái mùi dễ chịu quá ta. Dạ, cái mùi hương liệu này gọi là Goody Ylang, là một loài nước hoa dùng trong phòng, được thiết kế riêng cho La Residence. Cái gì? Nó tên là gì anh? Dạ, Goody Ylang. Goody Ylang. Dạ. Cái hương liệu này giống một nước hoa của Pháp á hả? Dạ, đúng rồi. Goody Ylang. Ôi ôi, quá đẳng cấp. Đây nhà tắm có cái bồn. Đây nhà tắm phòng tắm đứng nè. Đây phòng tắm đứng, gõ nhỏ gọn. Cái bồn tắm này nếu mà nhìn là cũng giống hồi xưa lắm nha. Nè nhìn cái chân nè. Rồi thôi cái phần nhà vệ sinh đó nè. Đây. Thấy chưa đó, người nhìn cái bồn tắm giống như bồn tắm em bé nhưng mà thật ra là người lớn cỡ như mình là ngồi là nằm vừa. Nhìn mấy cái chân của bồn tắm bằng bạc thì đẹp quá. Này chắc cũng xưa rồi phải không em? Nghĩ cái này chắc cũng lâu rồi chứ không phải mới đâu nè. Dạ, cũng làm theo kiểu cổ. Làm theo kiểu cổ. Dạ. Còn các cái ván sàn này là cũng là từ hồi đó tới giờ luôn hả? Hay là lúc có làm phục thiết kế chế nội rồi? thất thì làm lại mới hết anh. Nhưng mà nhà thiết kế nội thất từ Paris rất là tinh tế và làm tất cả là đều theo kiểu kiến trúc Art Deco. Cái phòng thì không có quá lớn ha, vừa phải, nhưng mà nó tạo cho mình một cái cảm giác nó vô cùng rộng rãi. Là vì trước là họ có một cái view hình vòng cung và bố trí không gian nó rất là hợp lý, mọi cái nó gọn. Đây cái bàn làm việc nè, gọn bâng, dễ thương không? Đấy. Tất cả mọi thứ đều rất gọn gàng nhưng mà được sắp xếp rất là tinh tế. Đó, kể cả cái phía bên cái kệ gần chỗ tivi nữa, rất nhẹ nhàng đơn giản. Bàn console, cái đó gọi là bàn console. Đồ nội thất ở đây hơi bị đỉnh đó. Tất cả bằng gỗ mà. Này gỗ quý không. Phòng này đắt nhì hả? Đắt nhì là bao nhiêu một đêm? Dạ, cái phòng này hiện tại bên em đang bán á, là nó khoảng tầm 18 triệu một đêm. 18 triệu một đêm. Dạ. Rồi. Quý dễ sợ, 18 triệu một đêm mà dám cho tôi ở 2 đêm. Phí. Rồi còn nguyên cái đoàn mình là cũng 6-7 phòng nữa, chết luôn. Dạ, xin chân thành cảm ơn Azerail Huế. Azerail La Résidence đúng không? Dạ, La Résidence Huế. Là La Résidence Huế đã hỗ trợ cho đoàn Colorman Caravan Bình Trị Thiên 2020 được tận hưởng một cái không gian phải nói là trên cả tuyệt vời. Mình thực sự chắc quý vị các bạn cũng biết là mình đi rất là nhiều nơi, nhưng mà
ở đây nó cho mình một cái cảm giác vô cùng khác biệt, khác lắm luôn. Và tất cả những gì mà nó khác biệt thì chắc là quý vị các bạn cũng đã nhìn thấy trong cái phần video rồi ha. Đó. Từ lúc mà mới bước vào, rồi chúng ta đi ra phía ngoài sân, rồi đi ra tới hồ bơi, rồi xong đi vào trong phòng, thì tất cả mọi thứ, ngay cả những cái ban công phía trước rồi cũng đã đủ làm cho mê mẩn lòng người rồi. Các anh chị em nào mà mê sống ảo là chỗ này thì thôi rồi luôn. Có rất nhiều góc đẹp. Và hơn hết thì ngay giữa thành phố, nhưng mà ở cái Azeraya La Residence làm cho mình có cảm giác như đang làm một cái resort trong lòng thành phố. Cảm giác nó thư thái tuyệt vời. Buổi chiều mà ra ngoài trước, ngồi sông ngắm sông nè, ngắm sông Hương, rồi xong ngó qua sang bên kia thấy Văn Lâu, rồi cả cột cờ, cả cột cờ của Đại Nội nữa. À chà, quá đã. Rồi 18. Ôi còn cái phòng đắt nhất, Dạ, phòng đắt nhất hiện tại. Để bữa nào anh làm liều anh đi ở thử. Dạ. Thì hiện tại khách sạn cũng được vinh dự đón tiếp rất là nhiều chính khách. Và những thành viên hoàng cung từ trên các nước trên thế giới. Giống như nữ hoàng Đan Mạch Margaret đệ nhị, quốc vương Campuchia Sihamoni. Và năm 2017 thì có Nhật Hoàng Akihito hoàng hậu cũng đã đến ở tại Azeraya La Residence Huế. Và ở trên cái phòng của thống đốc. Dạ, người ta ở bên kia anh. Vì phòng thống đốc rất là đẹp, nhưng mà địa thế nó hơi trống, không thể bố trí cảnh vệ ở bên cạnh. Cho nên về cái yếu tố mà an ninh safety và an ninh thì nó không được cao lắm. Nên thường cái phòng trên kia, phòng thống đốc thì có nhiều tỷ phú ở hơn. Tỷ phú thì không cần vệ. Dạ đúng rồi. Kể cả thủ tướng có về thì cũng ở những phòng mà kia, đúng rồi, tại vì dạ, để mà đảm bảo về an ninh an toàn. Nhưng mà cái phòng ở trên này đó, phòng của thống đốc là mình cho thuê một đêm. Dạ, phòng thống đốc thì hiện tại là 25 triệu một đêm. 25 triệu một đêm, chính ra khoảng 1.000 đô. Dạ. Cũng đâu có đắt. Nếu mà so với lại các khách sạn mà 5 sao hay các cái, hoặc là những cái boutique resort hay hotel giống như vậy mà trên thế giới là 1.000 đô một đêm, nó cũng đâu có phải là. Dạ. Mà mình được chứng kiến hết lịch sử luôn. Cảm giác vô đây là mình trở lại lịch sử á. Mà hưởng thụ lịch sử mới là cái giá trị lớn nhất của cái nơi này. Chứ mình nghĩ là phòng ốc thì ở đâu cũng đẹp hết. Dạ, đúng không? Khách sạn mà 5 sao thì chuẩn nó như nhau rồi. Dạ. Nhưng mà vô đây năm 2019 thì tờ thời báo The Times New York đã vinh danh Azeraya La Residence Huế là một trong 44 điểm khách sạn đẹp nhất ở trên thế giới. Một trong 44 điểm khách sạn đẹp nhất trên thế giới. Một trong 44 khách sạn đẹp nhất trên thế giới. Trời. Có 100 điểm đẹp nhất trên thế giới. Trong đó có 66 cái là nhà hàng, bảo tàng, thư viện và 44 khách sạn và resort. Thì Azeraya La Residence Huế đã được vinh danh là một trong 44 cái đó. Xuất sắc. Thế thì tại sao không một lần đến ở thử? Đúng không quý vị các bạn? Mà Coleman thì rất là may mắn nên đã có dịp được trải nghiệm tại nơi này, mà trải nghiệm tới 4 ngày 3 đêm, sung sướng vô cùng. Còn bạn thì sao? Hãy đến Huế một lần nha, và hãy đến với Azeraya một lần nhé.